Chào mừng quý nhà đầu tư đến với chương trình Hot Sectors được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mira Asset. Trong những năm gần đây, dòng vốn FDI đã đổ vào Việt Nam vô cùng mạnh mẽ, kéo theo sự phát triển của rất nhiều ngành kinh tế, đặc biệt là bất động sản khu công nghiệp. Sự dịch chuyển của chuỗi cung ứng toàn cầu cũng như là xu hướng mở rộng quy mô của rất nhiều tập đoàn quốc tế đã khiến ngành này trở thành tâm điểm của rất là nhiều nhà đầu tư. Vậy thì đâu sẽ là những yếu tố chính thúc đẩy sự tăng trưởng của ngành và những mã cổ phiếu nào đáng để đầu tư? Tất cả sẽ được giải mã trong buổi Hot Sectors ngày hôm nay với chủ đề thuận gió, được chia sẻ với anh Khánh Duy, chuyên viên phân tích tại Mira Asset. Xin chào anh Duy. Chào Linh và chào quý nhà đầu tư. Theo em được biết thì là chúng ta đang chứng kiến giai đoạn mà các điều kiện kinh tế trên toàn cầu đang được nới lỏng để thúc đẩy tăng trưởng, điển hình như là việc Fed cắt lãi suất trong tháng 9 vừa qua hay là các chính sách hỗ trợ liên tục đến từ thị trường Trung Quốc. Thì những động thái này đã tác động trực tiếp đến dòng vốn đầu tư toàn cầu. Vậy thì anh Duy có thể chia sẻ thêm về dòng vốn FDI tại Việt Nam hay không anh? Nói về dòng vốn FDI thì hiện chúng ta đang đứng trong một cái giai đoạn có thể nói là thuận lợi nhất trong vài năm trở lại đây. Thì họ có thể nói tích cực hơn thì đây là một năm bản lề của việc nới lỏng chính sách của các quốc gia lớn trên thế giới. Cái việc nới lỏng này sẽ tạo ra một cái vấn đề về lợi thế chi phí vốn cho những doanh nghiệp họ đang hoạt động ở tại Việt Nam và họ đang muốn chuyển dịch nhà máy của họ đến Việt Nam. Thì cái điều này trong thời gian qua nó làm cái rào cản về cái vấn đề chi phí vốn này, nó làm cái rào cản rất lớn đối với những doanh nghiệp nước ngoài. Tuy nhiên khi mà cái vấn đề chi phí vốn này nó đã được giải quyết thì dòng vốn FDI nó sẽ được khơi thông một cách dễ hơn. Thì hiện đối với Việt Nam chúng ta thì đang là một điểm đến hấp dẫn cho khu vực FDI, khi mà khu vực này họ đã đóng góp hơn đến 20% GDP cũng như là khoảng 70% kim ngạch xuất nhập khẩu, cùng với hơn là 50% sản lượng sản xuất công nghiệp. Dòng vốn FDI dự kiến sẽ tiếp tục tăng mạnh trong thời gian tới khi mà chúng ta có rất nhiều lợi thế hơn so với những quốc gia trong khu vực. Thì nếu mà quay lại nhìn lại quá khứ thì trong giai đoạn năm 2010 đến năm 2023 thì cái mức tăng trưởng kép của cái dòng vốn FDI vào Việt Nam thì đâu đó khoảng đạt 10%, trong khi trung bình của những quốc gia trong khu vực như là Philippines hay là Thái Lan hay là Indo thì chỉ quanh khoảng mức 7.6% thôi. Thì ngoài ra mà mình có thêm nhiều cái yếu tố tích cực khác. Số liệu GDP vừa được công bố trong thời gian gần đây, như Linh có đọc ở trên những cái trang báo thì cũng có thể thấy chúng ta có cái mức tăng trưởng rất là ấn tượng. Thì trong đó có trong cái phân ngành riêng lẻ đó thì có ngành công nghiệp chế biến chế tạo, thì đó là một cái điểm sáng khi mà đạt mức tăng trưởng đến khoảng 11%. Thì đây là một cái mức gọi là cao nhất là trong 6 năm trở lại đây. Thì điều này cho thấy là những cái điều kiện vĩ mô của Việt Nam nó đang rất là ổn định và cũng đang sẵn sàng cho cái việc mà thu hút dòng vốn FDI trong thời gian tới. Thì quay lại với cái số liệu FDI thì trong thực tế trong 9 tháng đầu năm 2024 thì các cái hạng mục FDI như là đăng ký và giải ngân đều cho thấy những cái dấu hiệu mà tăng trưởng tích cực. Thì đối với FDI giải ngân thì tăng khoảng 9%, trong khi đó dòng vốn đăng ký thì tăng rất là mạnh trong tháng 9 và lũy kế trong 9 tháng đầu năm thì tăng được khoảng 12% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong khi đó nếu mà tính từ đầu năm tới nay thì chúng ta cũng đã nhận được rất là nhiều sự quan tâm của những tập đoàn lớn khi mà họ cũng đã ngỏ lời mà muốn mở rộng cam kết đầu tư như là Samsung hay là LG trong cái thời gian sắp tới. Dạ. Vậy là em thấy là FDI vào Việt Nam đang ghi nhận rất là tích cực, đặc biệt là trong khu vực sản xuất. Thì ngoài ra em cũng được biết là xu hướng Trung Quốc cộng 1 đang khiến dòng vốn FDI rời khỏi Trung Quốc khá là mạnh mẽ. Thậm chí 2024 này có thể là năm đầu tiên mà ghi nhận FDI sẽ rút khỏi Trung Quốc kể từ làn sóng đầu tư vào đầu những thập niên 90. Vậy thì như vậy liệu Việt Nam mình có thể hưởng lợi từ sự dịch chuyển dòng vốn này không anh? Nói về có thể hưởng lợi thì anh sẽ nhắc một chút về vấn đề Trung Quốc cộng 1. Thì có thể nói rằng là sau cái giai đoạn mà Trung Quốc họ bùng nổ về mặt tăng trưởng kinh tế khoảng những năm 90 trở lại đây, thì cùng với những cái biến động của chiến tranh thương mại nữa, thì cái vấn đề mà Trung Quốc họ sẽ đang dần mất đi những cái lợi thế về gọi là họ đã có từ trước như là nhân công giá rẻ hay là xuất khẩu hay là những cái điều kiện khác, thì có vẻ họ đang dần bị mất đi những cái điều kiện đó. Thì gần đây nhất thì chúng ta có thể dễ dàng quan sát thấy có rất là nhiều sự kiện tác động đến Trung Quốc. Đó chính là chiến tranh thương mại của Mỹ Trung, hay là việc mà họ duy trì chính sách Zero Covid để họ đóng cửa nền kinh tế của họ. Thì điều này nó vô hình chung nó sẽ tạo ra một cái xu hướng tất yếu như hiện nay chúng ta thấy rất là rõ ràng. Thì đó là xu hướng mà chính sách Trung Quốc cộng 1, đó chính là việc mà những cái nhà máy họ dần dần rút khỏi Trung Quốc. Thì cái xu hướng này nó đang diễn ra rất là mạnh, thậm chí là chúng ta có thể thấy kể từ khi mà họ mở cửa từ khoảng đầu năm 2023
thì cái làn sóng dịch chuyển này nó càng xảy ra nhanh hơn nữa. Thì quay trở lại câu chuyện Việt Nam đi. Thì Việt Nam thì mình có sự phân bổ nguồn lực là của vốn FDI khi đổ vào Việt Nam thì đến hơn 2/3 là tập trung vào lĩnh vực sản xuất. Thì trong đó cái mức tăng trưởng mà trong giai đoạn, anh có thống kê trong giai đoạn khoảng 2013 đến 2023 đó, thì đâu đó khoảng tăng trưởng kép khoảng 10% mỗi năm. Nên khi mà nhìn vào cái cơ cấu như vậy thì chúng ta có thể thấy là khi mà chúng ta có thể đón được cái dòng vốn FDI từ Trung Quốc đi, và đặc biệt là Singapore, thì Singapore như là một cái nơi mà trung chuyển vốn gián tiếp từ Trung Quốc, thì chúng ta thấy số liệu này tăng rất là đáng kể kể từ khi mà xảy ra chiến tranh thương mại. Thì trong đó khi mà dựa trên những thông tin tổng hợp lại thì những cái dòng vốn mà chủ yếu dịch chuyển từ chính sách Trung Quốc cộng 1 thì nó liên quan đến những cái lĩnh vực công nghệ cao như là linh kiện điện tử, hay là những mặt hàng sản xuất những linh kiện điện tử, hay là những cái dự án liên quan đến năng lượng tái tạo. Thì đây có là ngành nghề gọi là rất đặc thù và mang cái tính chất là rất nhạy cảm với vấn đề chi phí vốn. Nên khi mà như anh đã nói ban đầu, nếu mà khi chi phí vốn giảm đi thì sự dịch chuyển này nó sẽ xảy ra nó nhanh hơn bao giờ hết. Nếu chúng ta nhìn chi tiết hơn về mặt vùng miền thì chúng ta có thể dễ dàng thấy rằng khu vực kinh tế phía Bắc, nơi mà nhận được rất là sự quan tâm rất là lớn đến từ những nhà đầu tư Trung Quốc, khi mà cái làn sóng FDI cũng như là những cái dự án đăng ký mới vào khu vực kinh tế phía Bắc nó đang cho thấy xu hướng tăng rất là mạnh kể từ khi chiến tranh thương mại khoảng 2018-19, thì kể từ đó đến nay thì dòng vốn mà đăng ký vào khu vực phía Bắc thì nó tăng rất là nhanh, lấn át luôn cả khu vực miền Nam và miền Trung. Thì trên thực tế nếu mà kể từ năm 2019 thì tỷ lệ hấp thụ ròng tại khu vực miền Bắc nó đã cho đến nay tới năm 2023 thì đã gấp đôi so với khoảng thời gian 2019 rồi, và cái tỷ lệ này liên tục tăng qua hàng năm, thì cho thấy cái dòng vốn họ ưu tiên chọn khu vực miền Bắc hơn. Thì quay lại thời điểm đi, 6 tháng đầu năm 2024 thì chúng ta có dòng vốn phần lớn đăng ký giải ngân vào những khu vực như là Bắc Ninh, Hải Phòng. Đây là những khu vực mà có thể nói là thủ phủ khu công nghiệp tại miền Bắc. Và ngược lại đối với khu vực kinh tế phía Nam thì là thấy một cái yếu tố nó đi ngược lại so với miền Bắc rất là nhiều, đó chính là tỷ lệ hấp thụ ròng nó lại cho giảm đi. Thì cái phần mà giảm đi này nó có nhiều yếu tố, nó liên quan đến việc là quỹ đất nó còn hạn hẹp, hay là chúng ta không có thêm nhiều nguồn cung ở khu vực phía Nam nữa, cũng như là những cái khác biệt về ngành nghề đầu tư. Thì trên thực tế có nhiều dự án khu công nghiệp được phê duyệt trong 9 tháng đầu năm gần đây thì có đến 10 trên 18 dự án là được phê duyệt hầu hết ở khu vực phía Bắc. Vậy em thấy là dòng vốn từ xu hướng Trung Quốc cộng 1 đang tập trung khá là nhiều vào lĩnh vực sản xuất công nghệ cao, nhưng mà lại có sự phân hóa khá là rõ nét giữa các vùng. Thì anh Duy có thể nói thêm về sự khác biệt này được không anh? Nói về sự khác biệt thì chúng ta thấy rằng khu vực miền Bắc họ rất là nổi trội về mặt thu hút vốn đầu tư, khi mà phần lớn là khoảng là 80% số lượng mà dự án đăng ký vào thì tập trung tại đây. Thì chúng ta có thể thấy rằng câu chuyện là khi mà những cái khu công nghiệp tại miền Bắc họ đón tiếp dòng vốn mà từ sản xuất công nghệ cao tại Trung Quốc, cũng như là những cái làn sóng dịch chuyển theo xu hướng Trung Quốc cộng 1, thì nhìn trong một cái giai đoạn dài đó chúng ta có thể thấy từ năm 2011 đến năm 2023 thì cái nhóm mặt hàng điện tử cũng như là linh kiện điện tử nó cho thấy một cái mức tăng trưởng rất là cao, khoảng đâu đó khoảng 24%, thì đó là một con số rất là lớn. Thì nó tạo ra một cái khoảng cách ngành nghề đối với ba miền đó. Như là miền Bắc thì tập trung vào những ngành sản xuất về linh kiện điện tử công nghệ cao, còn miền Trung thì tập trung vào những cái ngành như là may mặc, còn miền Nam thì nó lại nặng về cái công nghiệp nặng hơn. Và ngoài ra nó cũng có một cái yếu tố nữa nó mang tính chất là địa lý. Thì chúng ta có thể thấy là đối với miền Bắc thì khi mà dòng vốn từ Trung Quốc cộng 1 họ đi sang đó, thì chuỗi cung ứng của họ ban đầu là họ đã ở Trung Quốc rồi. Thì cái việc mà từ Trung Quốc, từ cái chuỗi cung ứng ban đầu của họ đi di chuyển đến khu vực kinh tế phía Bắc của chúng ta thì đâu đó khoảng có 900 km thôi. Thì đây là một cái khoảng cách rất là gần và tạo điều kiện thuận lợi cho họ có thể dịch chuyển nhà máy đi mà không bị gọi là rối loạn về cái chuỗi cung ứng của họ. Họ có thể duy trì được chuỗi cung ứng. Và yếu tố thêm nữa đó chính là về yếu tố hạ tầng. Mà khi mà chúng ta có cái hạ tầng ở tại khu vực kinh tế phía Bắc nó hoàn thiện hơn, tức là những cái đường cao tốc nó kết nối liên tỉnh nó nhiều hơn so với phía Nam, thì đó cũng là một trong những lý do mà họ thu hút vốn đầu tư nhiều hơn như bây giờ. Tuy nhiên thì nói đi cũng phải nói lại, thì mỗi vùng miền sẽ có một cái lợi thế riêng trong việc thu hút vốn đầu tư. Và chúng ta cũng có thể thấy rằng đối với miền Bắc như vậy thì họ chỉ tập trung nhiều vào vốn đầu tư mà liên quan đến những mặt hàng công nghệ cao thôi.
Thì quay lại thị trường phía Nam thì nó lại ưu tiên phát triển về công nghiệp nặng, cũng như là phát triển về những gọi là liên quan đến hình thành những cái kho trung chuyển giao hàng chặng cuối. Thì cái tỷ lệ này chúng ta có thể thấy ở trong cái biểu đồ là nó thể hiện rất là rõ qua cái tỷ lệ hấp thụ cũng như là cái diện tích của nhà xưởng xây sẵn và nhà kho xây sẵn. Vậy em thấy là anh có nhắc đến yếu tố hạ tầng đóng vai trò rất quan trọng trong việc thu hút vốn. Vậy không biết là các chính sách hạ tầng ở Việt Nam sẽ hỗ trợ ngành như thế nào trong thời gian tới hả anh? Nhìn chung Việt Nam chúng ta đang trở thành một cái điểm đến gọi là có thể là với môi trường kinh doanh rất là hấp dẫn đối với những nhà đầu tư nước ngoài, bởi những cái chính sách mà chính phủ họ cũng đã tạo ra. Và chúng ta cũng vừa bàn luận khá nhiều về câu chuyện và sự dịch chuyển dòng vốn FDI cũng như là sự khác biệt của từng vùng miền. Chúng ta đang ở trong cái giai đoạn mà có thể nói rằng kể từ sau năm 2023 là một cái giai đoạn mà chúng ta hưởng lợi rất là nhiều về những cái hệ quả từ việc mà chính phủ họ đã kích hoạt tài khóa một cách mạnh mẽ trong những năm trước đây, với việc là hàng loạt đường cao tốc đã được đưa vào khai thác và sử dụng, như là trong năm 2023 chúng ta cũng có và trong năm 2024 đến 2025 thì cái số lượng km đường cao tốc sẽ liên tục được mở rộng và được đưa vào khai thác nữa. Thì theo như thống kê thì trong giai đoạn này Việt Nam của chúng ta sẽ vận hành khoảng 1.300 km hệ thống đường cao tốc, và đặc biệt hơn là có con số nó cũng gây chú ý hơn, nó là khoảng 69% cái số lượng km đường cao tốc này nó sẽ tập trung từ khu vực mà duyên hải Nam Trung Bộ trở về phía Nam Bộ. Thì đây được anh cũng cho nó là một cái lợi thế gọi là rất là lớn để mình nâng cao cái sự thu hút cũng như là cạnh tranh của những cái khu công nghiệp phía Nam so với phía Bắc, khi mà những cái hạ tầng nó dần được đồng bộ và được đưa vào sử dụng nhiều hơn. Thì đây cũng là một trong những yếu tố để mình nhìn tiếp trong thời gian tới. Vậy thì bên cạnh việc hoàn thiện và đưa vào vận hành các cái hạ tầng trọng điểm thì liệu Việt Nam mình còn có những cái chính sách nào khác nhằm thu hút thêm dòng vốn FDI không anh? Đối với những chính sách khác thì gần đây nhất thì chúng ta cũng có thể thấy là những chính sách liên quan đến năng lượng. Khi mà bây giờ chịu cái bối cảnh chung trên thế giới thì những doanh nghiệp sản xuất, đặc biệt là những doanh nghiệp nước ngoài, họ yêu cầu những cái tiêu chuẩn về năng lượng rất là cao, có thể nói là gọi là xanh hóa cái chuỗi cung ứng sản xuất của họ. Việt Nam mình cũng đáp ứng cái nhu cầu của những cái nhà đầu tư nước ngoài khi mà vào Việt Nam, họ đòi hỏi về cái việc sử dụng năng lượng sạch. Thì chính phủ cũng đã ban hành nghị định 80. Thì nghị định 80 nó sẽ giải quyết về nhu cầu năng lượng sạch của những nhà sản xuất đây. Khi đây nghị định 80 liên quan đến vấn đề là mua bán điện trực tiếp, thì chúng ta có thể theo dõi ở trên hình đây. Thì những cái nhà máy hay là những công xưởng họ có thể trực tiếp mua điện năng lượng tái tạo từ nơi sản xuất luôn, mà không phải sử dụng những cái nguồn điện như là điện than hay là những cái nguồn điện mà họ cho là nó không sạch. Thì khi mà như vậy thì họ có thể trực tiếp xanh hóa cái chuỗi sản xuất của mình. Thì đây cũng là một chính sách mà tập trung vào giải quyết cái nhu cầu của nhà đầu tư nước ngoài, dưới khía cạnh mình nhìn dưới khía cạnh là về sản xuất công nghiệp thôi. Và ngoài ra chính phủ cũng đang soạn một cái dự thảo liên quan đến là quỹ hỗ trợ đầu tư. Nó sẽ lấy nguồn từ gọi là nguồn thuế tối thiểu toàn cầu. Thì như Linh đã có biết thì ngày 1 tháng 1 đầu năm 2024 thì Việt Nam cũng đã bắt đầu tham gia vào chính sách thuế tối thiểu toàn cầu. Thì cái nguồn thuế này khi mà Việt Nam thu chênh lệch như vậy thì chính phủ chúng ta cũng quay ra là gọi là thành lập một cái quỹ sẽ dùng cái nguồn tiền này sẽ hỗ trợ ngược lại những doanh nghiệp FDI đăng ký vào Việt Nam. Thì đối tượng chính liên quan đến cái chính sách này đó chính là những đối tượng mà vẫn là sản xuất về những linh kiện điện tử hay là chất bán dẫn, thì đều tập trung vào những đối tượng mà sản xuất mặt hàng công nghệ cao. Vậy vừa rồi chúng ta đã đề cập đến các yếu tố vĩ mô ngành như là cung cầu hay là triển vọng. Vậy thì bây giờ từ góc độ vi mô, nhất là cơ hội đầu tư vào các cổ phiếu khu công nghiệp, anh Duy có thể chia sẻ những yếu tố mà ảnh hưởng đến tiềm năng tăng trưởng cũng như là rủi ro của các doanh nghiệp trong ngành được không anh? Vừa rồi thì chúng ta cũng đã có bàn với nhau khá là nhiều về nguồn cung cũng như là vấn đề về nhu cầu hay là triển vọng trong thời gian tới. Thì khi mà chúng ta nhìn dưới khía cạnh mà có thể nói là vi mô hơn về doanh nghiệp đi, thì hầu hết là tổng nguồn cung đất công nghiệp tại Việt Nam thì tập trung phần lớn vào các doanh nghiệp niêm yết, có thể kể tên như là IDC, VGC hay là Kinh-Bắc hay là BKMX. Thì đây là những doanh nghiệp mà được cho là có quỹ đất thương phẩm rất là lớn. Đối với IDC thì họ hiện đang là có quỹ đất thương phẩm sẵn sàng cho thuê rất là lớn. Thì điều này nó sẽ tạo lên những cái lợi thế cạnh tranh cũng như là những cái cơ hội đầu tư cho mà nhà đầu tư họ có thể tham gia vào những cổ phiếu này. Thì cái vấn đề mà tạo lên lợi thế cạnh tranh ở đây chúng ta có thể kể đến về câu chuyện là
Việc mà duy trì quỹ đất thương phẩm lớn như vậy thì họ sẽ tạo ra những cái lợi thế mà những doanh nghiệp khác họ không có, như là việc họ có thể sẵn sàng đón ngay những cái làn sóng đầu tư nó đang rất là dồi dào, như là xu hướng Trung Quốc cộng một, hay là việc mà những cái tập đoàn lớn họ liên tục mở rộng sản xuất ở tại Việt Nam. Vấn đề thứ hai thì nó liên quan đến vấn đề về chi phí phát triển dự án. Thì khi mà chúng ta có thể biết là đối với lượng quỹ đất thương phẩm như vậy thì những doanh nghiệp họ đã tiến hành đền bù và họ đã phát triển dự án từ rất là sớm, và họ đã hoàn tất hết tất cả hầu hết là những cái chi phí liên quan, nên do đó nếu xét về mặt biên lợi nhuận gộp thì họ sẽ có những cái lợi thế lớn hơn rất là nhiều so với những mà doanh nghiệp mà họ còn quỹ đất ít và sắp tới họ sẽ triển khai mở rộng quỹ đất của mình. Thì cái chi phí so ra thì đối với khu công nghiệp mà họ đã có cái lượng quỹ đất thương phẩm sẵn lớn rồi thì chúng ta sẽ có về mặt biên lợi nhuận họ sẽ có rất là nhiều lợi thế hơn. Vậy thì với cơ hội đầu tư như đã trao đổi, anh có thể đánh giá về triển vọng cũng như là kết quả kinh doanh của những doanh nghiệp này để nhà đầu tư có cái nhìn cụ thể hơn hay không? Đối với về mặt doanh nghiệp cụ thể thì đầu tiên thì đối với IDECO đi. Thì đối với IDECO thì năm nay có thể là một năm mà họ ghi nhận được cái mức tăng trưởng doanh thu và lợi nhuận rất là cao. Khi mà nếu mà chúng ta quay lại vào thời điểm năm ngoái, khi mà dòng vốn đầu tư đổ vào Việt Nam rất là mạnh thì họ cũng đã tận dụng được cơ hội này. Khi mà cái phần diện tích mà họ đã ký cho thuê đất với những doanh nghiệp mà FDI lên đến khoảng 170 hectare thì đây là cái mức mà có thể là cao nhất từ trước đến nay đối với IDC. Nhưng mà khi mà chúng ta nhìn kỹ vào báo cáo tài chính của họ thì trong năm 2023 vừa rồi có vẻ như họ chỉ mới bàn giao và ghi nhận khoảng một nửa cái lượng mà họ đã ký thôi. Thì chúng ta có thể hiểu câu chuyện là trong năm 2024 này thì cái phần mà họ đã ký năm ngoái sẽ được ghi nhận vào trong năm 2024. Thì chỉ riêng cái phần ký năm ngoái thôi thì khoảng 100 hectare. Thì cái phần 100 hectare này khi mà chuyển đổi sang năm 2024 cộng với cái phần mà năm 2024 họ ký và giao đất thêm thì nó sẽ tạo nên những cái khoảng cách và tạo nên những sự tăng trưởng đột phá về doanh thu và lợi nhuận. Tuy nhiên nếu mà chúng ta có thể nhìn rộng ra thêm một xíu nữa thì đối với IDC thì hiện tại họ cũng đang sở hữu hạ tầng lưới điện. Thì với cái việc sở hữu như này thì họ đã hưởng lợi rất là nhiều từ cái chính sách mà chúng ta vừa bàn đó, chính sách mua bán điện trực tiếp. Khi mà họ có thể mua điện trực tiếp từ những cái nhà máy năng lượng tái tạo và họ có thể bán sỉ lại cho những hộ công nghiệp sản xuất bên trong đó, thì điều này nó cũng sẽ tạo ra một cái dòng tiền mạnh hơn cho mảng năng lượng của IDC. Khi mà cái tỷ trọng của doanh thu của khu công nghiệp và năng lượng nó chiếm một cái trọng số rất là lớn trong cái cơ cấu kinh doanh của họ, thì việc mà cả hai cái mảng này đều hưởng lợi một lúc thì có vẻ đây là một cái cơ hội mà nhà đầu tư cũng nên xem xét vào cổ phiếu của IDC. Đó là về tổng quan về IDC. Thì đối với cơ hội đầu tư thứ hai thì chúng ta có thể xem xét đến BKMX. Thì đối với BKMX thì trong thời gian gần đây chúng ta đã đón nhận được thông tin khá là tích cực về việc tỉnh Bình Dương họ đã công bố quy hoạch đến năm 2025, tầm nhìn năm 2030 cho toàn bộ tỉnh. Thì việc này nó đã tháo gỡ một cái nút thắt rất là lớn đối với BKMX, đó chính là về vướng quy hoạch của khu công nghiệp Cây Trường. Đây là một dự án mà BKMX họ đã theo đuổi rất là lâu. Với việc mà được tháo gỡ cái nút thắt như vậy thì được kỳ vọng là BKMX họ sẽ được gia tăng một cái lượng nguồn cung đất công nghiệp rất là lớn trong thời gian tới, khi mà cái diện tích đất khu công nghiệp Cây Trường khi mà bổ sung vào danh mục cho thuê của BKMX thì nó có thể tăng gấp đôi so với thời điểm như hiện tại. Chúng ta cũng có thể kỳ vọng thêm về câu chuyện khi mà quay lại về vấn đề khi nãy mình có bàn với nhau đó, thì tại sao cái diện tích hấp thụ tại khu vực miền Nam nó lại bị giảm đáng kể. Thì đó nó cũng liên quan đến câu chuyện là thị trường miền Nam thiếu hụt rất là nhiều về vấn đề về nguồn cung, nên khi mà những cái vấn đề về nguồn cung dần được giải quyết thì tỷ lệ hấp thụ ròng được kỳ vọng là có thể tăng trở lại trong thời gian tới, khi mà cái dòng vốn có thể nói là chúng ta đang đứng giữa một cái bối cảnh là dòng vốn có thể là dồi dào hơn bao giờ hết. Cảm ơn anh Duy về những chia sẻ rất hữu ích về ngành khu công nghiệp trong buổi Hot Sectors ngày hôm nay. Đến đây thì thời lượng chương trình cũng đã kết thúc. Đừng quên bấm đăng ký kênh và mở nút chuông để nhận những thông báo mới nhất từ chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại quý nhà đầu tư trong các số phát sóng tiếp theo.